có tin không? Chỉ một câu nói duy nhất có thể làm cơn giận trong lòng bạn tan biến ngay tức khắc. Tôi từng là người rất dễ nổi nóng, và có lần chỉ vì vài lời vô tâm, tôi đã làm tổn thương người thân nhất của mình. Rồi một ngày, tôi vô tình nghe được một câu chuyện vừa buồn cười vừa thấm thía từ thầy Thích Pháp Hỏa, và nó đã thay đổi cách tôi nhìn về sân giận mãi mãi. Chỉ vài phút nữa thôi, bạn sẽ khám phá bí quyết buông bỏ ngọn lửa sân hận một cách nhẹ nhàng nhất. Và ở cuối video, tôi sẽ kể bạn nghe một câu chuyện thật đầy cảm xúc về một người phụ nữ từng rất nóng nảy, nhưng giờ đã sống an lạc mỗi ngày. Thật ra, tôi từng nghĩ nóng giận là điều rất bình thường. Ai mà chưa từng cáu gắt hay bực bội một lúc, đúng không? Nhưng rồi, tôi bắt đầu nhận ra mỗi lần giận dữ không chỉ người khác bị tổn thương mà chính tôi cũng thấy mệt mỏi vô cùng. Tôi nhớ lần đầu nghe bài giảng của thầy Thích Pháp Hỏa, tựa đề là Phụ nữ tính khí thường hay nóng giận, làm sao chuyển nghiệp. Dù tôi không phải là phụ nữ, nhưng những gì thầy nói như đang nói về chính tôi và về cả những người thân quanh mình. Tôi làm video này với mong muốn chia sẻ lại những điều sâu sắc từ thầy. Không phải chỉ cho riêng ai, mà cho bất kỳ ai đang đi tìm một sự bình an giữa cuộc sống đầy áp lực này. Bạn đã bao giờ giận một người thân, rồi sau đó ân hận vì những lời nói trong cơn nóng giận chưa? Tôi đã từng chứng kiến những khoảnh khắc như thế, và tôi tin nếu hiểu được cơn giận, ta sẽ sống nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Trong video hôm nay, tôi sẽ chia sẻ 3 điều quan trọng mà tôi tin rằng dù bạn là ai, nam hay nữ, cũng sẽ cảm nhận được giá trị của nó. Thứ nhất, nóng giận thật ra là một nghiệp tích tụ không đơn giản, chỉ là cảm xúc thoáng qua. Thứ hai, một câu chuyện hài hước nhưng sâu sắc từ thầy Pháp Hỏa sẽ khiến bạn bật cười rồi lặng người suy ngẫm. Và cuối cùng, 3 bước thực hành cụ thể để bạn có thể chuyển hóa sân hận, sống an lạc hơn mỗi ngày. Ở cuối video, tôi sẽ kể lại một câu chuyện thật về một người bạn đã thay đổi cả cuộc sống chỉ nhờ một điều đơn giản: nghệ thuật buông bỏ đúng lúc. Bạn sẵn sàng chưa? Cùng tôi bắt đầu hành trình này ngay bây giờ. Bạn có biết, có những người chỉ mất 5 giây nóng giận nhưng phải trả giá bằng cả một mối quan hệ. Tôi đã thấy điều đó, và chính mình cũng từng suýt như vậy. Nhưng vì sao chỉ một cơn giận thoáng qua lại có sức mạnh lớn đến thế? Thầy Thích Pháp Hỏa gọi đó là nghiệp, thứ mà chúng ta vô tình vun đắp qua từng phản ứng tiêu cực lặp đi lặp lại mỗi ngày. Theo Phật Pháp, nghiệp không chỉ là những hành động xấu mà ta từng làm, mà còn là tập khí, những thói quen về cảm xúc, suy nghĩ và cách ta phản ứng trong đời sống hàng ngày. Giống như từng giọt nước rơi mãi một hướng, lâu ngày sẽ tạo thành dòng sông sâu, và đôi khi rất dữ dội. Bạn có bao giờ nổi giận chỉ vì ai đó chen ngang khi đang xếp hàng, hay bực bội vì đồng nghiệp không trả lời email đúng hạn, dù đó chỉ là chuyện nhỏ? Chính những phản ứng nhỏ ấy khi lặp đi lặp lại là nghiệp sân đang vận hành trong ta. Đức Phật từng nói, giữ lòng sân hận giống như nắm một hòn than nóng để ném người khác, chính bạn là người bị bỏng trước. Thầy Pháp Hỏa giải thích thêm, cơn giận thường bắt nguồn từ vô mình khi ta bám chặt vào cái tôi và mong muốn mọi thứ phải xảy ra đúng theo ý mình. Và khi thực tế không như ý, ta không chịu nổi sự bất như ý ấy, ngọn lửa giận bùng lên. Tôi từng nghĩ nóng giận là chuyện bình thường. Nhưng rồi tôi nhận ra, sau mỗi lần nổi nóng, tôi không chỉ làm người khác tổn thương, mà chính tôi cũng mệt mỏi và dằn vặt rất lâu. Có một lần, tôi nổi cáu với người bạn thân chỉ vì anh ấy đến trễ 10 phút. Tôi nói những lời khó nghe, không cố ý, nhưng cũng không kịp rút lại. Anh ấy chỉ im lặng rời đi, còn tôi thì ngồi lại với một nỗi hối hận không biết sửa thế nào. Chính nhờ bài giảng của thầy Pháp Hỏa, tôi bắt đầu hiểu rằng bước đầu tiên để chuyển hóa nghiệp sân không phải là kiềm chế, mà là nhận diện. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng dạy, khi bạn hiểu được cơn giận, nó sẽ mất đi sức mạnh. Giờ đây, mỗi khi cơn giận trỗi dậy, tôi dừng lại, hít một hơi thật sâu và tự hỏi, mình có cần phản ứng ngay không? Hay mình có thể chọn một cách nhẹ nhàng hơn? Chỉ một khoảnh khắc chánh niệm ấy đã giúp tôi giữ lại rất nhiều điều quý giá. Bạn thử tưởng tượng thế này, bạn đang xếp hàng ở siêu thị, có người chen ngang, phản xạ đầu tiên là muốn bật lại, anh ơi, xếp hàng chứ? Nhưng nếu bạn hít một hơi, nghĩ rằng có thể họ đang rất vội hoặc mệt mỏi, bạn sẽ thấy cơn giận tan dần. Khi tâm mình an, thế giới xung quanh cũng dịu dàng hơn. Bài học nhỏ mà tôi rút ra, mỗi khi sắp nổi nóng, hãy dừng lại và thở 3 lần thật chậm. Chỉ 10 giây thôi,
nhưng có thể thay đổi cách bạn phản ứng và thay đổi kết cục của cả một ngày. Còn bạn thì sao? Bạn đã từng nổi nóng vì một chuyện nhỏ rồi hối hận sau đó chưa? Nếu có, hãy chia sẻ lại ở phần bình luận, tôi rất muốn nghe và đồng cảm cùng bạn. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở nhận diện, liệu có đủ để buông bỏ? Ngay sau đây, tôi sẽ kể bạn nghe một câu chuyện hài hước nhưng sâu sắc của thầy Pháp Hòa. Một câu chuyện có thể thay đổi cách bạn nhìn về cơn giận mãi mãi. Bạn đã bao giờ căng thẳng đến mức không ngủ nổi chỉ vì tưởng tượng ra hàng loạt điều chưa xảy đến? Có một người đàn ông như thế, và thầy thích Pháp Hòa chỉ nói với anh ấy đúng một câu duy nhất khiến cả hội trường cười nghiêng ngả. Chuyện là thế này, có một anh nọ, đêm nào cũng mất ngủ. Mặt mày lúc nào cũng cau có vì đầu óc cứ quay mòng mòng với những câu hỏi như: lỡ mai mình mất việc thì sao? Nếu bệnh nặng thì sao? Nếu trời sập thì sao? Nghe qua thì buồn cười, nhưng nghĩ kỹ mà xem, ai trong chúng ta chưa từng tưởng tượng tiêu cực như vậy? Đúng không? Rồi một hôm anh ấy gặp thầy, và thầy chỉ hỏi nhẹ nhàng đúng một câu: lo như vậy, có thay đổi được điều gì chưa? Anh ta đứng hình, còn cả hội chúng thì vỡ òa vì một câu hỏi tưởng chừng rất đơn giản nhưng quá đúng tim đen. Thầy nói tiếp: nóng giận, lo lắng giống như cầm một cục than đang cháy. Bạn càng nắm chặt, bạn càng đau. Lời ấy đơn giản mà tôi thấy đúng với cả cuộc đời mình. Tôi từng là người hay ôm cục than ấy. Có lần một dự án bị trễ deadline, tôi thì áp lực, đồng nghiệp làm sai, sếp thì hối. Tôi nổi cáu, nói năng cộc cằn, rồi về nhà lại bực bội với cả gia đình. Và điều buồn nhất là không ai sai cả, chỉ là tôi ôm quá nhiều thứ không cần thiết. Sau khi nghe câu chuyện ấy, tôi tự nhủ, mình đang nắm một cục than nóng, buông đi thôi. Tôi bắt đầu chú ý hơn đến những khoảnh khắc nhỏ, một bữa cơm ấm cúng, một bài nhạc nhẹ lúc kẹt xe, một tin nhắn hỏi thăm đơn giản. Tôi không còn để những điều không như ý kéo mình vào vòng xoáy mệt mỏi nữa. Bạn thử hình dung thế này nhé. Bạn đang đi làm, kẹt xe hàng cây số. Bản năng muốn bấm còi, muốn hét lên. Nhưng bạn biết chẳng thay đổi được gì. Thay vì giận, tôi bật một bản nhạc mình yêu thích, thở nhẹ và nghĩ kẹt thì kẹt, nhưng mình vẫn có quyền bình an. Chỉ vậy thôi, cả buổi sáng không còn khó chịu như mọi hôm. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, hiện tại là kho báu duy nhất bạn thực sự sở hữu. Lo lắng hay giận dữ vì điều chưa tới chỉ khiến ta lỡ mất chính khoảnh khắc mình đang sống. Bài học nhỏ mà tôi muốn chia sẻ: lần tới khi bạn thấy lòng mình bắt đầu nổi sóng, hãy dừng lại, hít vào, thở ra và tự hỏi, cục than nóng này mình có cần giữ nữa không? 5 giây thôi, nhưng có thể giúp bạn nhẹ nhõm cả một ngày. Còn bạn thì sao? Bạn có từng ôm một cục than nóng nào như thế không? Một nỗi lo, một cơn giận từng làm bạn căng thẳng mà không thay đổi được điều gì? Nếu có, hãy chia sẻ với tôi trong phần bình luận nhé. Biết đâu, chúng ta lại học được điều gì đó từ chính nhau. Vậy, nếu hiểu rồi thì làm sao để chuyển hóa? Ngay sau đây, tôi sẽ chia sẻ với bạn 3 bước đơn giản mà thầy Pháp Hòa hướng dẫn để không chỉ buông giận mà còn thật sự sống an lạc mỗi ngày. Hiểu được cơn giận là điều đầu tiên, nhưng làm sao để chuyển hóa nó mỗi khi nó lại bất ngờ trỗi dậy trong đời sống hàng ngày? Thầy Thích Pháp Hòa từng nói, cơn giận giống như một làn sóng, bạn không thể dừng được sóng, nhưng bạn có thể học cách lướt qua nó. Và để có thể lướt qua những con sóng giận đó, thầy chia sẻ một phương pháp gồm 3 bước thực hành, đơn giản nhưng sâu sắc, như chiếc la bàn nội tâm, giúp ta trở lại với sự bình an. Bước 1. Chánh niệm. Nhận diện cơn giận từ khi nó vừa manh nha. Bạn biết mình đang giận khi tim đập nhanh hơn, giọng nói lớn hơn, hơi thở gấp hơn. Những dấu hiệu đó chính là lời cảnh báo đầu tiên. Thay vì phản ứng như mọi khi, lớn tiếng, cãi lại hoặc im lặng đầy tức tối, hãy dừng lại. Chỉ cần hít vào thật sâu và nói với chính mình đang giận, nhưng mình không để cơn giận quyết định lời nói tiếp theo. Ví dụ nhé, bạn đang ở nhà và con bạn làm đổ nước ra sàn. Thay vì la mắng, con vụng quá, bạn dừng lại nhìn con và nói, không sao, mình lau cùng nhau nhé. Lần sau cẩn thận hơn. Có thể bạn không nhận ra, nhưng chính khoảnh khắc đó, bạn đã gieo một hạt giống hiểu và thương. Bước 2. Từ bi. Nhìn người khác bằng ánh mắt cảm thông. Thầy Pháp Hòa dạy, khi bạn hiểu nỗi khổ của người khác, cơn giận trong bạn sẽ tan như mây. Tôi từng chứng kiến một người bạn, tên Nam, nhận được tin nhắn gay gắt từ sếp vào cuối tuần. Anh rất tức giận, định phản hồi ngay bằng một tin nhắn dài và gắt. Nhưng anh chợt dừng lại và nhớ đến lời thầy. Anh nghĩ,
Có lẽ sếp cũng đang căng thẳng vì áp lực công việc. Anh thay đổi giọng điệu, nhắn lại nhẹ nhàng. Kết quả, sếp không chỉ dịu xuống mà còn cảm ơn Nam vì thái độ điềm tĩnh. Đó là sức mạnh của từ bi. Bước 3. Buông bỏ để cơn giận trôi qua như mây trời. Bạn có để ý không, cảm xúc giống như thời tiết. Chúng đến và chúng đi. Nếu bạn không bám víu, không ôm lấy giận dữ, bạn sẽ thấy nó tan nhanh hơn mình tưởng. Tôi nhớ có lần, một khách hàng phàn nàn gay gắt về sản phẩm của tôi. Lời lẽ rất khó nghe. Lúc đó tôi nóng máu, muốn phản bác ngay. Nhưng tôi dừng lại, hít thở và nghĩ, có thể anh ta đang chịu áp lực nào đó, mình chọn không thêm lửa. Tôi trả lời bằng sự tử tế và kết quả thật bất ngờ. Anh ấy không chỉ xin lỗi mà còn giới thiệu tôi cho một người bạn làm ăn. Đó là lúc tôi nhận ra buông bỏ không phải là yếu đuối mà là lựa chọn sống khôn ngoan. Nếu bạn muốn chuyển hóa cơn giận, hãy thử thực hành 3 bước này. 1. Nhận diện bằng chánh niệm. 2. Nhìn người khác bằng từ bi. 3. Buông bỏ như gió trôi mây. Mỗi sáng chỉ cần 5 phút ngồi yên, hít thở sâu và tự hỏi, tâm mình hôm nay có sẵn sàng tiếp xúc với người khác bằng sự bình an không? Tôi làm điều đó mỗi ngày và bạn có thể bắt đầu ngay từ hôm nay. Bạn đã từng áp dụng bước nào trong 3 bước này chưa? Hay có tình huống nào bạn đã chọn bình tĩnh thay vì phản ứng? Hãy chia sẻ với tôi ở phần bình luận. Tôi rất muốn đọc câu chuyện của bạn. Và nếu bạn nghĩ chỉ có lý thuyết thì không đâu. Ngay sau đây tôi sẽ kể cho bạn nghe một câu chuyện có thật về một người phụ nữ từng rất nóng tính nhưng đã thay đổi cả cuộc đời mình chỉ nhờ những điều giản dị này. Bây giờ, tôi muốn kể bạn nghe một câu chuyện thật về một người bạn thân của tôi. Một người phụ nữ từng để cơn giận chi phối cả cuộc sống, nhưng rồi cô đã hoàn toàn thay đổi chỉ nhờ một lời dạy giản dị từ thầy Thích Pháp Hòa. Câu chuyện này không chỉ cảm động mà còn là một minh chứng sống động rằng bất kỳ ai cũng có thể tìm thấy sự an lạc. Hãy cùng tôi bước vào hành trình của cô ấy ngay bây giờ. Bạn tôi tên là Lan, một nhân viên ngân hàng, mạnh mẽ, quyết đoán và rất độc lập. Nhưng Lan cũng là người rất dễ nổi nóng. Chỉ cần đồng nghiệp làm sai báo cáo hay con cái bướng bỉnh một chút là cô sẵn sàng bùng nổ như một ngọn núi lửa. Lan từng nghĩ đó là cách để thể hiện sự cứng rắn, nhưng sâu bên trong cô mệt mỏi. Những cơn giận lặp đi lặp lại khiến cô ngày càng xa cách với chồng, với con và cả chính mình. Rồi một ngày, mọi chuyện lên đến đỉnh điểm. Lan cãi nhau lớn với một đồng nghiệp chỉ vì một lỗi nhỏ trong dự án. Cô hét lên, nói những lời gay gắt rồi bỏ ra khỏi phòng làm việc. Về nhà, cơn giận vẫn chưa nguôi. Cô cáu gắt với chồng, quát tháo con vì những chuyện lặt vặt. Đêm đó, Lan ngồi một mình trong bóng tối. Cô thấy cuộc sống như một vòng xoáy tiêu cực không lối thoát. Cô tự hỏi, sao mình không dừng lại được? Tại sao cứ để cơn giận điều khiển tất cả? Và rồi, một ngày nọ tôi gửi cho Lan một bài giảng của thầy Pháp Hòa. Tựa đề là Phụ nữ tinh khí thường hay nóng giận, làm sao chuyển nghiệp. Trong đó, thầy kể về hình ảnh một người cầm cục than đỏ, ném vào người khác. Nhưng người bị phỏng đầu tiên lại chính là người cầm nó. Lan nghe xong, lặng người. Cô thì thầm, mình không chỉ làm khổ người khác mà còn tự thiêu đốt chính mình. Từ khoảnh khắc ấy, Lan quyết định thay đổi. Không phải vì ai khác, mà vì chính cô và gia đình nhỏ của mình. Cô bắt đầu thực hành 3 bước mà thầy dạy: chánh niệm, từ bi và buông bỏ. Mỗi tối, cô dành 10 phút để ngồi yên, hít thở và nhận diện cảm xúc bên trong. Cô ghi lại những lúc mình nổi giận và tự hỏi, mình có thể làm gì khác đi không? Có một lần, Lan đến xin lỗi người đồng nghiệp cũ. Cô nói, mình sai rồi, cảm ơn bạn vì đã kiên nhẫn. Và điều kỳ diệu là, người ấy không chỉ tha thứ, mà còn trở thành người hỗ trợ Lan nhiều nhất trong công việc. Lan cũng dành thời gian nói chuyện với chồng và con, lắng nghe họ bằng sự tĩnh lặng mới có trong lòng. Và cô nhận ra, gia đình chưa từng là nguyên nhân của cơn giận, mà chính tâm mình. Giờ đây, Lan không còn là người phụ nữ dễ cáu giận nữa. Cô vẫn có lúc bực bội vì cuộc sống nào mà không có sóng gió, đúng không? Nhưng cô biết dừng lại, biết hít thở sâu và biết chọn cách phản ứng bằng sự hiểu và thương. Lan từng chia sẻ với tôi, nhờ Phật Pháp mình học được một câu kinh, tâm an thì thế giới an. Cuộc sống của cô bây giờ nhẹ nhàng hơn rất nhiều, gia đình cũng hạnh phúc hơn bao giờ hết. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng dạy, một nụ cười có thể chữa lành cả thế giới. Và Lan giờ đây đã biết mỉm cười không chỉ với người khác
mà với chính những khó khăn trong mình. Để bạn dễ hình dung hơn, có một ngày Lan kể lại với tôi. Con gái cô làm vỡ chiếc bình hoa mà cô rất quý. Cùng lúc đó, chồng cô lại quên đón con sau giờ học. Nếu là trước đây, Lan chắc chắn sẽ nổi giận. Nhưng hôm ấy, cô chỉ hít thở thật sâu. Cô nhìn con gái và nói, không sao đâu con, lần sau nhớ cẩn thận hơn nhé. Rồi cô gọi cho chồng, hỏi han nhẹ nhàng. Và hóa ra, anh ấy đang kẹt xe vì một vụ tai nạn bất ngờ. Chỉ một chút chánh niệm, một chút từ bi, Lan đã biến một ngày căng thẳng thành một ngày ấm áp đầy yêu thương. Một bài học nhỏ, nếu bạn muốn bắt đầu từ hôm nay, hãy thử ghi lại một khoảnh khắc bạn giận trong ngày và tự hỏi mình có thể phản ứng khác đi để nhẹ nhàng hơn không? Chỉ một dòng nhật ký nhỏ, nhưng nó có thể giúp bạn hiểu tâm mình sâu hơn và học cách buông bỏ dễ dàng hơn. Như Đức Phật đã dạy, chiến thắng cơn giận là chiến thắng vĩ đại nhất. Còn bạn thì sao? Bạn đã từng có khoảnh khắc nào muốn nổi giận nhưng đã chọn bình tĩnh? Hãy chia sẻ câu chuyện ấy ở phần bình luận nhé. Tôi thật sự muốn lắng nghe và học hỏi từ chính trải nghiệm của bạn. Câu chuyện của Lan là minh chứng rằng bất kỳ ai dù nóng tính đến đâu cũng có thể tìm thấy sự an lạc. Nhưng làm sao để giữ vững điều đó trong đời sống thường ngày? Đừng rời đi vội, vì ngay sau đây tôi sẽ tổng kết những điều quý giá nhất từ thầy Pháp Hòa và gửi đến bạn một lời nhắn nhủ nhẹ nhàng để bắt đầu hành trình an lạc của chính mình. Chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình tuyệt vời. Từ việc hiểu rằng nóng giận là nghiệp chi phối tâm trí, đến câu chuyện hài hước nhưng sâu sắc về cục than nóng của thầy Thích Pháp Hòa. Rồi khám phá 3 bước chuyển hóa, chánh niệm, từ bi và buông bỏ. Và cả câu chuyện cảm động của Lan, một người phụ nữ đã tìm thấy sự an lạc thật sự trong chính cuộc đời mình. Tóm lại, thầy dạy chúng ta rằng nóng giận không phải là kẻ thù, mà là một vị khách. Nếu ta sống với chánh niệm, có lòng từ bi và biết buông bỏ, thì ta có thể biến ngọn lửa sân hận thành dòng nước mát lành trong tâm mình. Như lời Đức Phật từng dạy, chiến thắng cơn giận là chiến thắng vĩ đại nhất. Thiền sư Thích Nhất Hạnh cũng từng nói, một nụ cười từ tâm có thể chữa lành cả thế giới. Hãy bắt đầu bằng những điều thật nhỏ, thiền 5 phút mỗi ngày để lắng nghe tâm mình, nhìn người khác bằng đôi mắt từ bi và buông bỏ cảm xúc tiêu cực như mây trôi ngang trời. Tôi tin rằng, chỉ một thay đổi nhỏ, bạn sẽ thấy cuộc sống mình kỳ diệu hơn rất nhiều. Và đặc biệt, tôi muốn gửi lời cảm ơn sâu sắc đến bạn, những người đã luôn đồng hành cùng tôi trên hành trình lan tỏa Phật Pháp. Chính từng lượt xem, từng bình luận, từng chia sẻ của bạn đã giúp cho những lời dạy quý báu của thầy Thích Pháp Hòa đến được với nhiều trái tim hơn. Bạn chính là làn gió mát lành trong hành trình này. Và tôi biết ơn vì điều đó từ tận đáy lòng. Hãy tưởng tượng một ngày, bạn thức dậy đối mặt với bao nhiêu căng thẳng quen thuộc, kẹt xe, công việc áp lực, con cái mè nheo. Nhưng thay vì bực tức, bạn dừng lại, hít thở và mỉm cười với chính mình. Bạn chọn từ bi, bạn chọn buông bỏ. Và chỉ một thay đổi nhỏ ấy thôi, ngày hôm đó trở thành một ngày tràn ngập yêu thương. Đó chính là sức mạnh của lời dạy mà hôm nay ta cùng nhau ghi nhớ. Nhưng hành trình chưa dừng lại đâu. Trong video tới, tôi sẽ chia sẻ một bài học rất đặc biệt từ thầy Thích Pháp Hòa. Làm sao để vượt qua nỗi sợ hãi và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Bạn chắc chắn không muốn bỏ lỡ vì nó có thể thay đổi cách bạn nhìn về chính cuộc đời mình. Nếu hôm nay bạn cảm thấy được truyền cảm hứng, hãy chia sẻ cảm nhận hoặc một câu chuyện nhỏ về lúc bạn vượt qua cơn giận nhé. Chỉ một dòng thôi cũng đủ để chúng ta cùng học hỏi và lan tỏa sự bình an. Và đừng quên nhấn like, chia sẻ video này với bạn bè, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc tiếp theo. Tin tôi đi, những giá trị sắp tới sẽ còn chạm sâu hơn nữa vào trái tim bạn. Cuối cùng, cảm ơn thầy Thích Pháp Hòa vì những lời dạy từ ái, nhẹ nhàng mà sâu sắc. Và cảm ơn bạn, những người tuyệt vời đã dành thời gian quý báu để lắng nghe và cùng tôi lan tỏa những giá trị đẹp đẽ của Phật Pháp. Hãy cùng nhau gieo mầm an lạc, bắt đầu từ chính hôm nay.